Thì trong cái đứa trẻ, tức là trong con người của mình, có 3 cái yếu tố. Thì đây là 3 yếu tố. 3 yếu tố này mà ai vun đắp cho nó thì đứa trẻ nó tự hoạt động, mình không cần take care nó nữa. 3 yếu tố nha. Đạo đức, trí tuệ và nghị lực. Bạn nào mà học Phật giáo thì nó là giới định tuệ. Giới định tuệ. Rèn luyện trí tuệ cho nó, rèn luyện bằng cách nào? Hướng dẫn nó cách quan sát vấn đề, cách phân tích và cách đúc kết. Ví dụ mà dắt mấy đứa nhỏ sang nhà ngoại đếm trên trần có bao nhiêu ô là có phải nó quan sát không? Đứa thì quan sát được 9 ô, đứa 15, đứa 25. Sau đó gom tụi nó lại, yêu cầu đứa nào đếm được nhiều chỉ cho đứa đếm ít hơn. Thế là nó lại bắt đầu nó quan sát lại. Nó quan sát lại rồi nó cùng nhau phân tích là tại sao những cái ô vuông nó so le nhau thì nó được nhiều hơn. Các bạn hình dung ở những ô vuông này nó so le nhau không? Ô này nó lệch đi một cái nó được một ô mới, chứ không phải là ô này bọc lấy ô khác nhé. Ô này bọc lấy ô khác cũng được một ô, mà ô này rời tịnh tiến đi một ô cũng được một ô. Ví dụ như ở đây có 4 ô này, các bạn rời tịnh tiến đi một ô lại được 4 ô mới. Như vậy nó rồi 9 ô cũng thế, nó cứ tịnh tiến được vô số. Thì là tụi nó bắt đầu phân tích và đúc kết. Đúc kết được quy luật của số ô. Thì đứa nào mà từ quan sát mà đến phân tích là lên một level. Từ phân tích mà đến đúc kết lại lên một level nữa. Và ở đây các bạn cứ thử nghiệm đi. Chính cuộc đời các bạn có bao giờ đúc kết lại chưa? Có bao giờ các bạn đúc kết lại cuộc hôn nhân của mình chưa? Các bạn có bao giờ đúc kết lại sự nghiệp của mình chưa? Các bạn có bao giờ đúc kết được cả cuộc đời mình đến bây giờ 40 năm là gì chưa? Nên cái giai đoạn đúc kết là giai đoạn của chiều sâu. Giai đoạn quan sát là giai đoạn khởi điểm để chúng ta nắm bắt thông tin chính xác. Người nào mà quan sát được chính xác, người nào quan sát được đa chiều thì nó là cái khởi điểm để mình xử lý thông tin. Vậy cái tiến trình này rất quan trọng. Các bạn để ý rất nhiều người học giỏi nhưng họ không biết đúc kết. Họ thuộc cái người khác đúc kết. Delta bằng B bình phương trừ 4AC là cái các bạn đúc kết hay cái người khác đúc kết? Cái người khác đúc kết. Bây giờ các bạn lái chiếc xe hơi, các bạn nắm được một số nguyên tắc lái xe hơi rồi các bạn lái xe hơi, thì đấy là các bạn cũng chỉ thuộc cái người khác đúc kết thôi. Còn lúc nào các bạn hiểu cơ cấu vận hành của chiếc xe hơi, nó vận hành như thế nào, các bạn hiểu luôn cả cấu tạo của nó, thì các bạn mới là cái người hiểu hết tiến trình quan sát phân tích đúc kết. Lúc này trình độ của các bạn bắt đầu giống như một kỹ sư rồi, không còn là một người lái nữa. Nó khác nhau rất nhiều nha. Rồi, trí tuệ là văn tư tu. Văn tư tu. Văn tư tu chúng ta dịch ra một cái ngôn ngữ đời mới là học, hiểu và hành. Chúng ta dạy con mình cho nó học thì nó học nó phải dẫn đến hiểu, hiểu phải dẫn đến hành. Học thì phải hiểu, hiểu thì phải hành. Nếu nó không hành được thì nó trở thành tiến sĩ giấy, có bằng cấp thôi, không có giá trị. Vậy nếu các bạn cho con của mình ngồi trên bàn giấy nhiều quá, bắt nó điểm cao nhiều quá, mà công việc bình thường ở nhà nó không làm được, ủi một cái bộ đồ không ủi được, đạp một chiếc xe không đạp được, là các bạn không hiểu cái tiến trình học, hiểu và hành. Bắt nó học nhiều quá, hành bằng không. Có một lần có một đứa 17 tuổi đòi tự tử, cách đây đâu khoảng 7 năm, trong câu lạc bộ dạy con nên người. Thì ông bố là dạy ở một cái trường đại học ở thành phố Hồ Chí Minh. Đại học gì ở phía quận Nhất, quận 3 thì chẳng nhớ. Đại học kiến trúc với đại học mỹ thuật thì tôi chẳng nhớ. Thì ông bố và bà mẹ rất là lo lắng vì thấy cái đứa con đăng 3 ngày liên tục 3 cái tin nói về treo cổ tự tử. Cái đứa trẻ mà nó đăng trên Facebook những cái bài mà về cách tự tử là đứa trẻ đó tâm lý bất thường chưa? Bất thường rồi. Thế là bố mẹ nó lo quá, mới điện thoại cho câu lạc bộ dạy con nên người. Thế
Thế là tôi mới dặn họ là thôi bây giờ anh chị này thứ bảy chủ nhật này, hôm đó hình như thứ năm, thứ bảy chủ nhật này dắt lên trên nhà chúng tôi, dắt cả nhà lên, vì vô tình một cái người trong câu lạc bộ dạy con nên người là thầy Trọng thì lại chơi thân với anh đó, nên bảo thôi bây giờ hai gia đình gặp nhau đi, anh cứ dắt nó lên đi. Đó, thì ngày hôm đó là tôi thiết kế một cái game để cho nó chơi, là cái game bóp cổ đến chết. Khi nó đã bị quen bóp cổ đến chết thì nó không có ý định treo cổ tự tử nữa, chỉ vậy thôi, tức là cho nó trải nghiệm. Thì khi mà lên lúc 3 giờ chiều rồi nướng rồi nấu lẩu gì đến tối là, thì từ 3 giờ chiều đến 5 giờ chiều thì tôi mới bật phim Thành Long và phim Lý Tiểu Long cho xem. Nói chung là phim hành động hài vui. Thế là mấy bố con mấy chú cháu ngồi xem một lượt. Đứa 17 tuổi đứa nào chả thích xem phim võ, đứa nào cũng thích ấy. Xem một hồi mình mới bàn luận là cách Thành Long tập luyện như nào, Lý Tiểu Long tập luyện nào, cái màn này vui không. Thế là bắt đầu nó mở lòng nó ra. Nó mở lòng nó ra thì lát sau khi dừng phim, bước ra ngoài hành lang về nhà chung cư, nên ra ngoài hành lang nó rộng hơn, để cái bàn ngoài đó pha trà uống. Thì tôi mới rủ nó một cái chiêu, tôi bảo bây giờ chú với con gồng, ai thắng thì người đó ngồi đây uống trà ăn bánh, người thua phải vào pha trà và lấy bánh như này làm phục vụ á. Thế là mình với nó gồng 3C. 3C thì mình để nó thắng 1C, còn mình thắng nó 2C. Xong mình bảo đó, bây giờ con vào mở tủ lạnh đi, pha trà đi, rồi lấy bánh ngọt ra đây, chú cho uống tiếp. Thế là nó lọ mọ, nó vào khoảng 5 phút sau nó ra, nó bê đổ ra uống vui. Xong mình mới hỏi nó, con với cả bố con có dám gồng với nhau không? Theo con bây giờ nếu chú gọi được bố con ra gồng, con có dám gồng không? Nó bảo con nghĩ không đâu. Hỏi tại sao không? Bố con với con 2 năm nay có nói nhau chuyện được câu nào đâu. Các bạn thấy nguyên nhân tự tử nó xuất hiện chưa? Nó với bố nó 2 năm rồi không giao tiếp với nhau. Mà bố nó là giáo viên đại học đấy. Tôi mới bảo thế bây giờ chú thuyết phục được bố con ra ngoài này gồng với con thì sao? Nếu con thua con phải phục vụ bố con, nếu bố con thua bố con sẽ phải phục vụ con. Ví dụ con bảo cần da ua, bố con phải vào tủ lấy da ua cho con ăn. Mà cần trà chanh thì bố con phải đi mua trà chanh cho con. Chịu không? Nhưng ngược lại bố con thắng, bố con yêu cầu con cũng phải đi làm. Nó bảo vô tư, nhưng mà chú không thuyết phục được bố con đâu. Nó nói vậy đấy. Tôi vào tôi mới vô phòng, tôi mới nói chuyện với bố nó. Nó bảo là anh có dám ra gồng với con của anh không? Con anh 17 tuổi, nó lớn rồi, nó là thanh niên rồi. Anh có dám gồng tay với nó không? Anh mà thua thì anh nhớ anh phải đi phục vụ nó nhé. Nó yêu cầu cái gì anh phải làm cái đấy đấy. Anh có chịu không? Nó bảo vô tư. Ông bố bảo được, có gì đâu. Nhưng cấm nhé, khi gồng là 2 thằng người bạn, cấm bao giờ tao là bố mày nên tao phải thắng, cấm nhé. Đấy. Anh phải coi nó là một người lạ, là một người thanh niên, là một người bạn, và anh gồng phải rất sòng phẳng. Người nào thắng được quyền ra yêu sách, người thua phải phục vụ, vậy thôi. Chịu không? Chịu. Rồi tôi nói, nhưng mà từ nãy tôi mới gồng, nó vừa mới thua thôi, nên tôi đề nghị là anh chỉ được thắng 1C thôi, còn phải thua 2C. Sau đó nó nói cái gì anh phải vào phục vụ nó. Chỉ làm mỗi việc đó cho tôi được không? Được. Ông ra ông gồng, thế là ông thắng nó 1C, ông thua nó 2C. Thế là nó dí bố nó vào trong, pha nước đá chanh cho cả bàn uống. Sau cái lần gồng đó tự nhiên hai bố con nói chuyện với nhau. Có bấy nhiêu rồi nói chuyện với nhau. Thế là lát sau lẩu mang ra, BBQ mang ra, ăn uống nói chuyện rôm rả đến tối rồi đi về. Và tôi quyết định không chơi cái game bóp cổ nữa. Vì tôi thấy bố con giao tiếp được với nhau rồi, thân thiện lại được rồi, giao tiếp được rồi. Cái mối quan hệ 2 năm bị cắt nó gắn lại rồi thì thôi, không phải chơi cái trò đó nữa. Vì ngày xưa cái trò đó chúng tôi chơi rồi, không dễ chết như các bạn nghĩ đâu. Cái người chết đuối 5 phút vớt lên vẫn còn sống mà, hô hấp một hồi nó sống dậy mà. Nên khi bóp cổ nó chết lâm sàng 1-2 phút cứu nó lại sống dậy. Còn lỡ nó chết thì thôi chấp nhận đấy. Phải chấp nhận thương đau thôi gì nữa. Các bạn ngồi đây có an toàn không? Ngồi ở tầng 3 này của một cái tòa nhà trong hẻm này có an toàn không? Tôi nói nó không an toàn đấy. Lỡ tòa nhà này nó cháy thì sao? Lỡ tòa nhà này nó sập thì sao? Các bạn về đến nhà có an toàn không? Cũng không an toàn. Có nhiều người ở nhà đúng không? Cắm cái điện thoại sạc giật phát chết tươi gì nữa. Các bạn nấu cơm có an toàn không? Cháy nổ chập điện bình ga có an toàn đâu.
Nên an toàn tuyệt đối là không có. Chúng ta hiểu cái đó thì chúng ta thấy rất hoan hỷ. Nó là một cuộc chơi để chúng ta hàn gắn lại. Còn nói có an toàn 100% hay không, tôi bảo chả có cái gì an toàn 100%. Kể cả uống một ly nước nói an toàn 100% tôi cũng không khẳng định. Lỡ lúc đó sặc chết làm sao? Chả có cái gì là an toàn 100% cả. Đó. Sau đó gia đình đó về thì ngày hôm sau ông bố nhắn tin lên là Facebook nó đã gỡ hết rồi, bình thường trở lại. Sau cái lần đó ông bố với bà mẹ nó cũng không đến câu lạc bộ dạy con nên là người sinh hoạt nữa, vì coi như là hoàn tất rồi. Các bạn thấy không, phụ huynh bị bệnh chủ quan không? Họ gỡ bệnh cho con của họ nhưng họ không gỡ có chiều sâu. Họ chỉ gỡ cái cành nào nó bị sâu họ vứt nó đi thôi, còn cái rễ nó mọc lên như thế nào họ không có hiểu. Họ cho rằng như thế là ổn rồi và họ lại không đến sinh hoạt trong câu lạc bộ nữa. Họ học được vài chiêu hay hay họ cho rằng họ biết hết rồi. Rất dở. Nên cái tiến trình học, hiểu, hành là một tiến trình nói thì dễ, làm khó lắm đấy. Thực hành được những gì mình đã học. Trong trí tuệ thì nó còn một cái mảng nữa là tư duy nhân quả. Tư duy nhân quả nó nằm ở chỗ phân tích này này, nó nằm ở chữ tư duy này, tư này, phân tích này. Phân tích nhân quả là cái phân tích hay nhất và khó nhất. Tư duy phản biện không khó bằng tư duy nhân quả. Bạn nào mà nắm được tư duy nhân quả là bạn đó nắm được quy luật của vũ trụ. Vũ trụ này nó có một cái quy luật nó chi phối gọi là quy luật nhân cộng duyên thành quả. Các bạn đến đây là có một cái nhân, là các bạn có một điều gì đó thắc mắc hoặc là gì hơi tò mò về dạy con. Phải có cái nhân là cái ý nghiệp, là cái suy nghĩ của mình. Rồi cái duyên là gì? Duyên là đường ngày hôm đó không có tắc, sắp xếp công việc về được sớm, trời không có mưa, lớp học được ban tổ chức sắp xếp ngon lành, tôi không bị bệnh và điện không bị cúp. Tất cả những cái đó gọi là duyên. Yếu tố nằm bên ngoài mình gọi là duyên, yếu tố bên trong các bạn gọi là nhân. Nhân là ý nghiệp, nhân là tư duy, nhân là suy nghĩ của mình. Vậy trong đầu các bạn có một cái suy nghĩ về lớp dạy con. Duyên là có lớp, các bạn ráp nó lại thì nhân cộng duyên trổ ra quả là các bạn ngồi ngày hôm nay ở đây. Nên nhân quả nó vận hành mọi lúc mọi nơi trong đời sống. Các bạn muốn đi ăn, có phải cái khởi điểm lên, khởi lên cái tâm đi ăn đi, có phải có một cái ý nghiệp nó vận hành không? Suy nghĩ vận hành không? Rồi duyên là gì? Duyên là nhà mình còn đồ ăn. Nhà hết đồ ăn mà lúc đó 1 giờ sáng các bạn chả đi ăn được. Nhưng nhà mình hết đồ ăn rồi là hết duyên. Nhưng lúc đó là 7 giờ tối, bước xuống đường đầy đồ ăn ở bên dưới thì chúng ta lại có duyên mới. Vậy nhân nó chọn duyên, có nhân ráp với duyên thì vẫn có bữa ăn. Gì nữa? Nên nhân duyên vận hành mọi lúc mọi nơi. Cứ đủ nhân đủ duyên thì nó đủ quả, thì nó trổ quả thôi. Cái nguyên lý này nó chi phối tất cả vũ trụ. Vậy mà chúng ta không dạy con mình, mà chúng ta lại đi dạy nó tư duy phản biện. Mà có được dạy tư duy phản biện đâu. Việt Nam mình là tư duy vâng lời. Chỉ nên dạy trẻ vâng lời khi nó hiểu đúng vấn đề. Còn nó chưa hiểu mà bắt nó vâng lời là coi chừng mình ép nó đấy. Coi chừng mình bắt nó suy nghĩ theo kiểu gà công nghiệp đấy. Còn đã là gà rừng là nó phải tự suy nghĩ và nó thấy điều đó đúng thì nó ra quyết định. Nên tư duy nhân quả rất hay các bạn nhé. Tư duy nhân quả thì có 2 câu, thực chất nó có 3 câu lận, thì các bạn nắm dần. Cái này sẽ được học kỹ hơn trong lớp chánh kiến nha.